Đàm Tùng Vận đăng tải dòng trạng thái em sẽ yêu anh mãi mãi và nhắc tên Hứa Khải, khoảnh khắc khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Có những khoảnh khắc trên mạng xã hội chỉ cần một dòng chữ ngắn ngủi cũng đủ tạo ra cơn địa chấn, không cần hình ảnh thân mật, không cần video rõ ràng, chỉ một câu nói đúng thời điểm, đúng cái tên được nhắc đến, cũng có thể khiến hàng triệu người mất ngủ. Và tối hôm ấy, khoảnh khắc khiến cả mạng xã hội gần như nổ tung chính là khi Đàm Tùng Vận đăng tải dòng trạng thái em sẽ yêu anh mãi mãi Hứa Khải, chỉ 10 chữ ngắn ngủi, nhưng sức công phá thì không ai lường trước được. Thời điểm Đàm Tùng Vận đăng trạng thái là gần nửa đêm, đó là khung giờ yên tĩnh, khi phần lớn mọi người đã chuẩn bị đi ngủ. Không ai ngờ rằng chỉ vài phút sau, màn hình điện thoại của hàng triệu người sẽ sáng lên liên tục vì thông báo. Ban đầu, chỉ là vài fan trung thành nhìn thấy bài đăng, họ sững người trong vài giây, đọc đi đọc lại dòng chữ ấy, tự hỏi liệu mình có đang nhìn nhầm hay không. Cái tên Hứa Khải được nhắc trực tiếp, không úp mở, không ký hiệu thay thế. Chỉ trong vòng 10 phút, bài đăng được chụp màn hình, chia sẻ khắp các nền tảng. Tốc độ lan truyền nhanh đến mức ngay cả những người không theo dõi Đàm Tùng Vận hay Hứa Khải cũng bị kéo vào câu chuyện. Khoảnh khắc ấy, mạng xã hội giống như ngừng thở, sau đó là bùng nổ. Cái gì vậy? Tôi đọc không nhầm chứ? Cô ấy vừa công khai phải không? Đây là thật hay chỉ là trò đùa? Hashtag liên quan lập tức leo lên top tìm kiếm với tốc độ kỷ lục. Tên của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải xuất hiện dày đặc, chiếm trọn bảng hot search. Những diễn đàn lớn nhỏ đều đồng loạt mở topic mới chỉ để bàn về một câu hỏi duy nhất, dòng trạng thái đó có ý nghĩa gì? Điều khiến dư luận càng thêm xôn xao chính là sự im lặng tuyệt đối sau đó. Đàm Tùng Vận không xóa bài đăng, không chỉnh sửa, không giải thích, dòng trạng thái ấy vẫn ở đó, hiển thị công khai như một lời khẳng định không cần thêm bất kỳ chú thích nào. Hứa Khải cũng không phản hồi ngay lập tức, không like, không chia sẻ, không đăng bài mới. Sự im lặng của cả hai khiến dân mạng rơi vào trạng thái vừa phấn khích vừa hoang mang. Trong thế giới giải trí, im lặng hiếm khi là ngẫu nhiên, và chính sự im lặng ấy đã tiếp thêm nhiên liệu cho cơn bão suy đoán. Người ta bắt đầu phân tích từng chi tiết nhỏ trong dòng trạng thái. Vì sao là em, chứ không phải tôi? Vì sao lại là yêu anh mãi mãi? Một câu mang sắc thái tình cảm rất rõ ràng. Và quan trọng nhất, vì sao lại nhắc thẳng tên Hứa Khải? Có người cho rằng đây là lời tỏ tình công khai, có người lại suy đoán đó là câu nói mang ý nghĩa riêng tư bị đăng nhầm. Một số khác thận trọng hơn, cho rằng có thể đây chỉ là cách thể hiện tình cảm bạn bè hoặc liên quan đến một dự án nào đó. Nhưng dù lý giải theo cách nào, không ai có thể phủ nhận rằng dòng trạng thái ấy vượt xa mức bình thường. Fan của cả hai lập tức chia thành nhiều phe vui mừng thì gần như không ngủ cả đêm. Họ đăng những bài viết dài, phân tích mối liên hệ giữa hai người từ trước đến nay, coi đây là thời khắc lịch sử. Với họ, dòng trạng thái ấy giống như một giấc mơ thành hiện thực. Ngược lại, cũng có những người lo lắng, họ sợ rằng nếu đây chỉ là hiểu lầm, hậu quả truyền thông sẽ rất lớn. Có người thậm chí còn mong Đàm Tùng Vận sớm lên tiếng giải thích để tránh việc mọi thứ đi quá xa. Giữa hai luồng cảm xúc ấy, mạng xã hội trở thành một không gian đầy mâu thuẫn, vừa phấn khích vừa bất an. Không mất nhiều thời gian để các trang tin giải trí chính thức nhập cuộc. Hàng loạt bài viết xuất hiện với tiêu đề đầy ẩn ý. Đàm Tùng Vận gây chấn động với dòng trạng thái nửa đêm. Hứa Khải được gọi tên chuyện gì đang xảy ra? Một câu nói, một cái tên và hàng triệu giả thuyết. Nhưng điều đáng chú ý là không một bài báo nào dám khẳng định điều gì. Tất cả đều dùng những từ như nghi vấn, đồn đoán, gây chú ý. Bởi lẽ, trong thế giới mà một câu nói có thể bị diễn giải theo hàng trăm cách, sự chắc chắn trở thành điều xa xỉ. Giữa cơn bão, có một số bài viết đưa ra góc nhìn nhẹ nhàng hơn. Họ cho rằng, có thể dòng trạng thái ấy không nhằm mục đích công khai điều gì cả. Có thể đó chỉ là cảm xúc bộc phát, một câu nói mang tính cá nhân, được viết ra trong một khoảnh khắc rất thật. Bởi suy cho cùng, Đàm Tùng Vận cũng là con người. Cô có quyền yêu, quyền nhớ, quyền bày tỏ cảm xúc. Chỉ là khi cảm xúc ấy được đặt dưới ánh đèn của hàng triệu ánh mắt, nó lập tức trở thành một sự kiện. Có lẽ, điều đáng nói nhất trong câu chuyện này không phải là mối quan hệ giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, mà là cách một dòng trạng thái có thể vượt khỏi ý định ban đầu của người viết. Chỉ một câu nói, nhưng nó đã bị tách khỏi ngữ cảnh, bị phân tích, bị suy diễn, bị gán cho những ý nghĩa mà có thể chính người đăng cũng không lường trước được. Và khi đó, cảm xúc cá nhân không còn là của riêng một người nữa, mà trở thành chủ đề cho cả cộng đồng bàn tán. Cho đến cuối cùng, Đàm Tùng Vận vẫn không xóa dòng trạng thái ấy. Nó vẫn nằm đó, như một câu nói treo lơ lửng giữa không gian mạng. Hứa Khải cũng không lên tiếng xác nhận hay phủ nhận điều gì. Và có lẽ, câu chuyện này sẽ dần trôi vào quá khứ, nhường chỗ cho những chủ đề mới. Nhưng khoảnh khắc ấy, khoảnh khắc một dòng chữ khiến cả mạng xã hội rung chuyển sẽ vẫn được nhắc lại như một ví dụ điển hình cho sức mạnh của lời nói trong thời đại số. Bởi đôi khi, điều khiến người ta nhớ mãi không phải là câu trả lời rõ ràng, mà là cảm giác mơ hồ giữa đúng và sai, giữa thật và tưởng tượng. Và trong sự mơ hồ ấy, tình cảm dù có tồn tại hay không vẫn luôn là thứ dễ khiến con người rung động nhất. Sau đêm mà dòng trạng thái ấy xuất hiện, mạng xã hội gần như không ngủ. Khi trời vừa hửng sáng,
số lượt chia sẻ đã tăng lên gấp nhiều lần. Những người mở điện thoại vào buổi sáng đều thấy cùng một chủ đề phủ kín bảng tin. Điều đáng nói là, cảm xúc của đám đông không hề đồng nhất. Có người phấn khích, có người hoang mang, có người tò mò, cũng có người bắt đầu cảm thấy bất an thay cho người trong cuộc. Bởi ai cũng hiểu, một khi cảm xúc riêng tư đã bị đặt giữa trung tâm của ánh nhìn công chúng thì nó không còn là điều có thể dễ dàng rút lại. Dòng trạng thái, em sẽ yêu anh mãi mãi, lúc này không còn là một câu nói đơn thuần nữa. Nó trở thành biểu tượng, trở thành dấu hỏi, trở thành đề tài để hàng triệu người gán cho nó những câu chuyện khác nhau. Người ngoài chỉ thấy sự ồn ào, nhưng ít ai nghĩ đến cảm giác của Đàm Tùng Vận trong khoảnh khắc đó. Một câu chữ được viết ra trong một thời điểm rất riêng, có thể xuất phát từ một cảm xúc rất thật, rất con người. Nhưng khi nó bị phóng đại, bị chia sẻ không kiểm soát, cảm xúc ấy cũng dần biến dạng. Có lẽ, chính cô cũng không ngờ rằng chỉ một dòng trạng thái lại có thể gây ra phản ứng dây chuyền lớn đến vậy. Những lời chúc phúc xen lẫn nghi ngờ, những câu hỏi không hồi đáp, những suy đoán vượt xa trí tưởng tượng, tất cả cùng lúc ập đến. Trong thế giới của người nổi tiếng, đôi khi không phải scandal mới là thứ đáng sợ nhất mà là sự diễn giải không ngừng của đám đông. Nếu Đàm Tùng Vận là người tạo ra cơn sóng thì Hứa Khải chính là người bị cuốn vào tâm bão mà không hề có sự chuẩn bị. Việc được nhắc tên trực tiếp trong một câu nói mang sắc thái tình cảm như vậy khiến mọi ánh nhìn lập tức đổ dồn về phía anh. Dân mạng bắt đầu soi từng động thái nhỏ. Anh có online không? Anh có xem bài đăng đó chưa? Anh sẽ phản ứng thế nào? Mỗi phút trôi qua mà không có phản hồi lại khiến sự chờ đợi trở nên căng thẳng hơn. Sự im lặng của anh không còn là im lặng bình thường mà trở thành một khoảng trống để người khác tự do lấp đầy bằng trí tưởng tượng của mình. Có người cho rằng anh đang tôn trọng sự riêng tư, có người lại nghĩ anh đang cân nhắc cách phản hồi, cũng có người bi quan hơn, cho rằng sự im lặng ấy chính là cách né tránh. Không ai biết câu trả lời thật sự là gì. Khi câu chuyện kéo dài sang ngày thứ hai, một số bài bình luận sâu hơn bắt đầu xuất hiện. Thay vì tập trung vào việc đoán xem hai người có mối quan hệ gì, truyền thông bắt đầu nói nhiều hơn về ranh giới giữa cảm xúc cá nhân và không gian công cộng. Một bài viết được chia sẻ rộng rãi đã viết trong thời đại mạng xã hội, một câu nói yêu thương có thể trở thành tuyên bố, một cái tên được nhắc đến có thể trở thành bằng chứng. Nhưng liệu chúng ta có đang đòi hỏi quá nhiều lời giải thích cho những cảm xúc vốn không cần phải được chứng minh? Bài viết ấy khiến nhiều người chậm lại. Có lẽ, lần đầu tiên sau cơn bão, một bộ phận công chúng bắt đầu nhìn câu chuyện này bằng ánh mắt bớt phán xét hơn. Dù sau đó có thể sẽ có lời giải thích, hoặc cũng có thể không bao giờ có, thì dòng trạng thái ấy đã kịp trở thành một khoảnh khắc mạng. Nó được chụp lại, lưu trữ, nhắc đến trong vô số bài viết, như một dấu mốc không thể xóa. Nhiều năm sau, có thể khi người ta nhắc đến Đàm Tùng Vận hay Hứa Khải, vẫn sẽ có người nhớ lại đêm hôm đó, đêm mà một câu nói tưởng chừng rất riêng lại khiến cả không gian mạng xao động, không phải vì nó có câu trả lời rõ ràng, mà vì nó đại diện cho cảm xúc rất thật của con người trong thời đại số, yêu thương, rung động và cả sự mơ hồ. 15. Kết mở kéo dài khi thời gian là câu trả lời duy nhất cuối cùng. Điều mà câu chuyện này để lại không phải là một kết luận chắc chắn, mà là một khoảng lặng để người trong cuộc tự sắp xếp cảm xúc, khoảng lặng để công chúng tự điều chỉnh lại sự tò mò của mình. Có những lời yêu không cần phải được giải thích, có những cái tên được nhắc đến không nhất thiết phải đi kèm một lời khẳng định, và có những khoảnh khắc, dù gây ồn ào đến đâu, rồi cũng sẽ lùi lại phía sau dòng chảy của thời gian. Dòng trạng thái, em sẽ yêu anh mãi mãi, vì thế không chỉ là một câu nói mà trở thành một biểu tượng cho cách cảm xúc con người có thể lan xa đến mức nào khi được đặt giữa mạng xã hội. Và có lẽ, điều đẹp nhất của câu chuyện này nằm ở chỗ, nó không cần một cái kết rõ ràng, vì chính sự mơ hồ ấy đã đủ để khiến người ta nhớ rất lâu.